trưởng trường đại học Monash ở Úc và đại học Warwick ở Anh, là chủ tịch hội suy tim của ESC, và sẽ báo cáo chúng ta online. Và có rất là vinh dự là chúng ta sẽ được giáo sư Andrew Coates, là một trong những người rất là nổi tiếng trong lĩnh vực suy tim của chúng ta, sẽ trả lời những câu hỏi trực tiếp. Đây là một cơ hội rất lớn cho chúng ta. Chúng ta cũng sẽ được nghe báo cáo viên là tiến sĩ bác sĩ Lê Kim Tuyền ở Bệnh viện Tim Tâm Đức sẽ báo cáo một chủ đề ngày hôm nay. Thì theo khung chương trình để khỏi mất thời gian nhiều của các quý vị đồng nghiệp, chúng tôi xin phép được trân trọng giới thiệu và kính mời Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Nguyễn Vinh sẽ trình bày chủ đề đầu tiên là những cột mốc của thuốc chẹn beta và ức chế men chuyển trong điều trị bệnh lý tim mạch. Xin mời thầy Phạm Nguyễn Vinh. Thầy thì em bật bài báo cáo. Kính thưa chủ tọa đoàn, kính thưa đồng nghiệp, chúng tôi xin trình bày bài đầu tiên trong cái chương trình hôm nay là những cột mốc của chẹn beta và ức chế men chuyển trong bệnh lý tim mạch. Đầu tiên là thuốc chẹn beta. Đây là cái slide mà chúng tôi lấy trong cái cuốn mà sách nổi tiếng về dược lý của OP đó. Hiệu quả của chẹn B trên tim của thuốc chẹn beta. Chúng ta thấy là thuốc chẹn beta đó có tác động là giảm co bóp cơ tim. Đây là một trong những thuốc thiết yếu để giảm cơn đau thắt ngực, bệnh lý bệnh vành, và đồng thời cũng là một thuốc thiết yếu điều trị suy tim. Thuốc chẹn beta có giảm nó chậm tần số tim này, và nó làm giảm dẫn truyền của nhĩ thất, có tác động chống loạn nhịp. Đồng thời thuốc chẹn beta đó thì có những cái tác động khác mà có thể dùng trong một số bệnh lý khác của người bệnh. Đây là hiệu quả của chẹn beta trên bệnh tim thiếu máu cục bộ. Chúng ta thấy là vấn đề thiếu máu cục bộ chúng ta nó liên quan đến cái nhu cầu oxy cơ tim, và nó cũng liên quan đến sự cung cấp oxy của cơ tim. Nếu chúng ta có sự quân bình thì chúng ta có lợi cho người bệnh. Thuốc chẹn beta sẽ giảm tần số tim, giảm hậu tải, nhờ đó giảm co bóp cơ tim. Và đồng thời chúng ta nhớ là tưới máu mạch vành và tủy tâm trương, chẹn beta sẽ tăng tưới máu tâm trương, và cái vấn đề mà tăng co mạch vành không thì không phải hoàn toàn đúng. Do đó thì chẹn beta sẽ làm giảm nhu cầu oxy cơ tim và tăng cung cấp oxy của tim, do đó có hiệu quả trên bệnh tim thiếu máu cục bộ. Đây là một số chỉ định của chẹn beta hiện nay chúng ta dùng. Thứ nhất là cơn đau thắt ngực, hội chứng đau bệnh vành cấp, tăng huyết áp, loạn nhịp tim và một số chỉ định khác đối với người bệnh. Chẹn beta nó có thể giãn mạch. Đây là cơ chế. Hiện nay chúng ta có hai chẹn beta có tính giãn mạch là nebivolol và carvedilol. Thì hai cái cơ chế nó hơi khác nhau. Carvedilol và nebivolol đều cùng có tính chất làm tăng nitric oxide, từ đó có tính giãn mạch. Tuy nhiên carvedilol này có thêm một tính thứ hai là ức chế alpha. Thì hai cái nó hơi khác nhau trong cơ chế giãn mạch của hai thuốc. Và đây là cái mà tôi nghĩ là rất quan trọng khi chúng ta sử dụng chẹn beta. Chúng ta biết là nebivolol và bisoprolol đào thải 50% qua đường thận, 50% qua đường gan. Do đó chúng ta ít phải ưu tư về vấn đề chức năng gan trong thận. Còn nếu chúng ta dùng metoprolol chẳng hạn, thì nếu bệnh nhân mà suy gan thì chúng ta có vấn đề rất lợi cho người bệnh thân bệnh thận. Nếu chúng ta dùng atenolol thì bệnh nhân suy thận có vấn đề. Do đó thì nếu mà chúng ta không nhớ, khác với lại ức chế canxi giãn mạch đến không giãn mạch ra, do đó ức chế men chuyển luôn luôn có tác dụng bảo vệ thận của người bệnh. Do đó thì hiện nay chỉ định của ức chế men chuyển là suy tim, tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim cấp và mạng, bảo vệ thận, bệnh thận do đái tháo đường và bảo vệ tim mạch. Chống chỉ định của ức chế men chuyển này đặc biệt thận hai bên thai kỳ, dị ứng với thuốc hoặc phản ứng qua mẫn và tăng kali máu. Để kết luận bài trình bày, chúng tôi sẽ tóm tắt một số điểm như sau. Chẹn beta có khởi đầu từ năm 1962, chúng ta đã có 3 thế hệ. Chẹn beta không chọn lọc, chẹn beta chọn lọc. Chẹn beta có tính trên mạch, đó chính là carvedilol và nebivolol. Chẹn beta có rất nhiều ứng dụng trong tăng huyết áp, suy tim, loạn nhịp, bệnh cơ tim phì đại và cả bệnh tim thiếu máu cục bộ.
sau nhồi máu cơ tim. Ức chế men chuyển khởi đầu từ năm 1980 đã được sử dụng trong y khoa. Hiện nay chúng ta có rất nhiều thuốc: Menarini, enalapril, perindopril, kenalapril, ramipril và zofenoprin. Đây là thuốc thiết yếu không thể thiếu được trong tăng huyết áp, suy tim, nhồi máu tim cấp và bảo vệ thận. Xin cảm ơn chú ý các đồng nghiệp. Vâng, rất là cảm ơn phần trình bày của Phó Giáo sư Tiến sĩ Phạm Nguyễn Vinh đã review lại cho chúng ta những cái kiến thức rất cơ bản, nhưng mà cũng nhấn mạnh cho chúng ta những cái cập nhật đối với việc chúng ta sử dụng cái con đường sử dụng của chẹn beta gia cảm và ức chế men chuyển. Để tiếp theo chương trình thì chúng tôi xin được mời giáo sư Andrew Coates sẽ trình bày về thuốc chẹn beta, khác biệt giữa cũ và mới trong điều trị tăng huyết áp. Xin mời. Tôi cũng xin nhắc là chúng ta có cái dịch song song, do vậy cho nên là các bạn có nhu cầu thì chúng ta có thể sử dụng cái tai nghe để chúng ta hoàn toàn có thể chúng ta sử dụng được. Hello, colleagues, ladies and gentlemen. My name is Professor Andrew Coates. I'm from the University of Warwick, UK, Monash University, Australia, and President of the Heart Failure Association of the ESC. I'd like to talk about beta blockers, differences between the old and the newer generations of treatment. So first of all, what I'll be covering is a profile of nebivolol, which is a third generation vasodilatory beta blocker with particular ancillary properties that make it very attractive. Review the difference between nebivolol compared to other beta blockers in the treatment of hypertension, and also between nebivolol and other beta blockers in the treatment of heart failure, as well as differences in tolerability between beta blockers. So first of all, what is nebivolol? Well, it's important that we realise that beta blockers have evolved over time. We had first generation non-selective beta blockers such as propranolol, timolol, pindolol, etc. And then we had a second generation of beta-1 selective agents that were a major breakthrough, including atenolol, bisoprolol, metoprolol. But then we have third generation beta blockers, and they could either be cardioselective or non-beta-1 selective. But they have ancillary properties, particularly vasodilatation. They include agents such as carvedilol, labetalol, celiprolol, nebivolol. But beta blockers as a class are extremely heterogeneous. They have different properties, and here you have four common beta blockers: atenolol, bisoprolol, carvedilol, and nebivolol, which of course are commonly used in clinical practice. But if you look at various aspects, such as the selectivity for beta-1 receptors on the heart muscle to beta-2 in the lungs, you see dramatic differences, as well as intrinsic sympathomimetic activity, the ability to stimulate receptors rather than just purely block them, half-life of drugs, metabolic effects, whether they affect lipids and blood glucose levels, as well as whether they're vasodilatory, with carvedilol and nebivolol being strong, not seen in others. So there's no such thing as a class effect with beta blockers. If we look at nebivolol in greater detail, we realise it's actually a stereoisomer drug. Like all beta blockers, it comes in a left-handed and a right-handed version, otherwise known as levo and destro. And that's important because in the case of nebivolol, those two different stereoisomers have very different pharmacological effects. The right-handed version of nebivolol is extremely cardioselective, beta-1 selective. You see the ratio of beta-1 blockade compared to beta-2 is 40-fold for nebivolol, whereas it's 15.6 for bisoprolol and 4.2 for metoprolol. And of course, bucidolol and carvedilol are not beta-1 selective at all. So it is the most cardioselective of the beta blockers. The left-handed version of nebivolol, L-nebivolol, has very distinct effects
which Vâng, chúng tôi xin lỗi tất cả các quý vị đại biểu bởi vì có một chút trục trặc kỹ thuật, đâm ra cái phần dịch trực tiếp hiện nay là đang bị có một chút trục trặc, do vậy cho nên để trong lúc chờ đợi để chúng ta khắc phục lại cái lỗi kỹ thuật đó thì có lẽ chúng ta thay đổi một chút trong cái phần báo cáo. Thì chúng tôi vừa được thông báo như vậy thì chúng tôi xin mời tiến sĩ bác sĩ Lê Kim Tuyến sẽ trình bày về cái vai trò của thuốc ức chế men chuyển mới trong điều trị tăng huyết áp và nhồi máu cơ tim, đi tìm sự khác biệt. Và xin mời tiến sĩ Tuyến. Kính thưa ban chủ tọa đoàn, kính thưa quý thầy cô, kính thưa quý đồng nghiệp, hôm nay tôi xin trình bày vai trò của thuốc ức chế men chuyển mới trong điều trị tăng huyết áp và nhồi máu cơ tim. Về cái hiệu quả của thuốc ức chế men chuyển trong điều trị tăng huyết áp thì theo cập nhật mới nhất của sơ đồ chẩn đoán tăng huyết áp ở người lớn của Hội Tim mạch Việt Nam năm 2022 thì chúng ta sẽ có cái sơ đồ tiếp cận như sau. Trong đó chúng ta có đo huyết áp tại phòng khám, hoặc là có thể cần thiết thì chúng ta đo huyết áp tại nhà, hoặc là gắn huyết áp đo 24 giờ để chúng ta có những cái kết luận là bệnh nhân là huyết áp bình thường hay là bình thường cao, hay là chẩn đoán tăng huyết áp áo tròn trắng, hay là tăng huyết áp ẩn dấu. Và khi mà chúng ta đã có cái chẩn đoán tăng huyết áp như vậy thì chúng ta sẽ điều trị cá thể hóa. Điều đầu tiên là chúng ta phải thay đổi lối sống, và chúng ta cân nhắc cái việc dùng thuốc dựa vào các cái nguy cơ là nguy cơ thấp hay là nguy cơ trung bình, nguy cơ cao, hay là những cái trường hợp tăng huyết áp có chỉ định bắt buộc. Thì chúng ta thấy trong các cái thuốc mà sử dụng từ cái nhóm nguy cơ thấp, trung bình cho tới nguy cơ cao hay là chỉ định bắt buộc ở đâu đó, thì chúng ta cũng thấy cái vai trò của thuốc ức chế men chuyển trong việc điều trị tăng huyết áp. Và cái gefenoprin với cái gốc SH thì nó giúp tăng NO và chống oxy hóa nhờ vào cái tính ái lipid cao, cũng như cái nồng độ ức chế men chuyển trong máu cao, và cái gốc SH đặc trưng nó giúp cho cái việc bảo vệ tim mạch được tốt hơn. Một cái thí nghiệm trên tế bào nội mạc động mạch của động vật về khả năng giải phóng hoạt động của NO với 3 cái thuốc ức chế men chuyển, đó là captopril, enalapril và gefenoprin, thì chúng ta đều thấy là cái gefenoprin nó có vai trò phóng thích NO mà bởi tế bào nội mạc cao hơn so với các ức chế men chuyển khác. Và cái thuốc gefenoprin này, cái hiệu quả hạ áp nó thì tăng theo liều. Chúng ta thấy là cái liều càng cao thì cái hiệu quả hạ áp nó sẽ càng tăng. Cái liều thông thường chúng ta hay dùng là khoảng 30 mg một lần một ngày, và liều tối đa là 60 mg một lần một ngày. Và một cái nghiên cứu trên 200 bệnh nhân có huyết áp từ trung bình thì chúng ta thấy là phân nhóm ngẫu nhiên với điều trị với gefenoprin thì cho thấy là cái hạ huyết áp êm dịu sau 6 tuần điều trị, do cái tỷ lệ đáy đỉnh của nó rất là tốt, với tỷ lệ là 73%. Trong một cái nghiên cứu, trong các cái nghiên cứu ACT cho thấy là cái gefenoprin nó hạ áp tốt, tương đương hoặc là tốt hơn so với các thuốc khác, cụ thể là tương đương với amlodipine, lisinopril và candesartan, và nó tốt hơn cái enalapril, losartan và atenolol. Bogi và cộng sự là một cái nghiên cứu năm 2013 đã cho thấy một cái nghiên cứu post-hoc của SMILE 4 cho thấy là ở những bệnh nhân mà nhồi máu cơ tim cấp kèm rối loạn chức năng của thất trái, khi mà so sánh cái gefenoprin với lại ramipril cho thấy là
ở những bệnh nhân mà có tăng huyết áp, nhồi máu cơ tim thì nó giảm 31% biến cố gộp, bao gồm tử vong tim mạch và nhập viện. Ngoài ra thì cái Genphenoprine nó cải thiện chức năng thận trong tăng huyết áp ở những bệnh nhân có nguy cơ cao. Như chúng ta đã biết thì cái tăng là một cái thuốc bảo vệ thận rất là nổi tiếng từ trước đến nay, và trong cái nghiên cứu này người ta so sánh đối đầu trực tiếp giữa Genphenoprine với lại tăng thì cho thấy là cái hiệu quả bảo vệ thận là tương đương với cái giảm cái tiểu đạm so với cái nhóm giả dược khác biệt có ý nghĩa thống kê. Như vậy thì cái Genphenoprine trong điều trị tăng huyết áp rất là hiệu quả, bởi vì cái cấu trúc nó đặc trưng giúp hạ áp hiệu quả hơn các cái thuốc khác, và cái khả năng hạ áp này nó tốt, tăng theo liều và nó êm dịu suốt 24 giờ, cải thiện biến cố ở những bệnh nhân tăng huyết áp, và có thể dùng đơn trị hoặc là phối hợp với các cái thuốc khác. Cái điều mà trong cái chúng ta lo ngại trong cái thời đại Covid hiện nay đó là có nên tiếp tục dùng cái thuốc ức chế men chuyển hay không. Thì trong một cái nghiên cứu gộp trên 2 triệu bệnh nhân tăng huyết áp mà có bị nhiễm Covid thì cho thấy là ức chế men chuyển và chẹn thụ thể là làm cho cái việc mà nhập viện cũng như là đặt nội khí quản ở bệnh nhân nhiễm Covid nó thấp hơn so với cái nhóm mà còn lại. Và cái nguy cơ này người ta thấy là nó hơi thấp nhẹ hơn khi mà chúng ta dùng ức chế men chuyển so với lại chẹn thụ thể. Và cái thuốc ức chế men chuyển nó không có ức chế cái men ACEI, vì cái men ACEI và ACEI là những cái enzyme hoàn toàn khác nhau, và không có dữ liệu thực nghiệm hỗ trợ mạnh mẽ về tác động nó tăng cái men ACEI ở phổi và tim mạch khi mà chúng ta dùng cái thuốc ức chế men chuyển. Nhiều thử nghiệm lâm sàng cũng cho thấy là cái ức chế men chuyển không gây có hại mà còn thậm chí có lợi. Do đó cái việc điều trị thuốc cái chẹn hệ renin angiotensin mà là không được gián đoạn, do nếu mà bệnh nhân có nhiễm Covid dựa trên những cái chứng cứ hiện hành. Xét về khía cạnh hiệu quả của Genphenoprine trong điều trị nhồi máu cơ tim thì chúng ta thấy là có sự gia tăng của cái men chuyển ở rìa của cái nhồi máu. Các cái điểm đen là cái thể hiện sự tập trung của các cái men chuyển ở cái rìa gỗ nhồi máu này. Các cái nghiên cứu về ức chế men chuyển trên bệnh nhân nhồi máu cơ tim, chúng ta qua cái sơ đồ này chúng ta thấy rất nhiều trên 10 nghiên cứu khác nhau. Trong đó cái Genphenoprine là đóng góp cũng khá là nhiều cái nghiên cứu từ SMILE 1 tới SMILE 2, SMILE 3 hay là còn gọi là SMILE ischemia hay là SMILE 4 đều chứng minh cái vai trò của ức chế men chuyển là có lợi ở bệnh nhân nhồi máu cơ tim. Và trong một cái phân tích gộp cũng chứng minh là nếu mà chúng ta dùng ức chế men chuyển thì nó giảm tử vong sau nhồi máu cơ tim cấp, và sự khác biệt này là có ý nghĩa thống kê. Và điều đặc biệt ở trong các cái thuốc ức chế men chuyển đó thì Genphenoprine nó giảm một cách vượt trội, nó giảm tới 33%, tốt hơn so với các cái thuốc ức chế men chuyển khác. Và thử nghiệm trên chuột bị nhồi máu cơ tim trong vòng 30 phút và tái tưới máu lại sau 120 phút trên các cái thuốc ức chế men chuyển khác nhằm đánh giá tổn thương mô cơ tim. Ví dụ như so sánh với enalaprine, zinoprine thì cái Genphenoprine thì nó ngăn cản hoại tử mô cơ tim tốt hơn so với các cái thuốc ức chế men chuyển khác. Và cái nồng độ của Genphenoprine vẫn duy trì cao ở cái mô cơ tim và mạch máu sau 24 giờ. Do đó là nó vẫn duy trì được cái tính tác động của cái ức chế men chuyển lên các cái động mạch cũng như là ở trên tim. Nghiên cứu trên in vitro trên chuột mà tăng huyết áp của các cái loại thuốc ức chế men chuyển khác nhau thì chúng ta thấy là Genphenoprine nó ức chế men chuyển chọn lọc trên tim suốt 24 giờ tốt hơn so với các cái nhóm ức chế các thuốc ức chế men chuyển khác. Genphenoprine thì đã được nghiên cứu từ rất là lâu trên một cái chuỗi một loạt các cái nghiên cứu của mình từ đầu những năm 1990 cho tới nay. Chúng ta thấy qua các cái nghiên cứu như là SMILE Pilot, SMILE Study,
hay còn gọi là SMILE 1, SMILE 2, SMILE 3, SMILE 4 và tổng hợp của các cái nghiên cứu của SMILE thì chúng ta thấy là trên gần 4.000 bệnh nhân và hầu hết là sau nhồi máu cơ tim có thể có dùng tiêu sợi huyết hay không, thì thấy khi mà so sánh cái zofenobrin với lại giả dược hay là các cái ức chế men chuyển khác thì đều có lợi và giảm cái tỷ lệ tử vong và bệnh tật sau 12 tháng. Cái liều mà zofenobrin dùng trong nhồi máu cơ tim á, thường là ngày thứ nhất và ngày thứ hai chúng ta dùng liều là 7.5 mg mỗi 12 giờ. Sau đó ngày thứ ba, thứ tư thì chúng ta nâng lên gấp đôi. Và ngày thứ năm trở đi thì chúng ta dùng cái liều là 30 mg mỗi 12 giờ. Chúng ta lần lượt đi qua từng cái nghiên cứu SMILE. Thì SMILE 1 so sánh với cái giả dược thì chúng ta thấy zofenobrin nó giảm 56% nguy cơ suy tim sung huyết nặng sau 6 tuần đối với ở những bệnh nhân mà bị nhồi máu cơ tim, và nó cũng giảm tử vong tới 29% sau 1 năm, và cái lợi ích này nó vẫn duy trì sau khi bệnh nhân được điều trị 6 tuần ban đầu. Và cái phân tích hậu kiểm sau đó cũng thấy là zofenobrin nó giảm tử vong sớm, rất sớm từ ngày thứ hai sau nhồi máu cơ tim cấp. Nó giảm khác biệt là có ý nghĩa thống kê, giảm tới 56%. Và cũng trong nghiên cứu SMILE 1 này thì zofenobrin nó giảm các cái biến cố tim mạch, đặc biệt là ở những cái bệnh nhân mà nhồi máu cơ tim có đái tháo đường thì nó giảm tới 53% nguy cơ của biến cố gộp ở trên bệnh nhân đái tháo đường kèm nhồi máu cơ tim. Và cái điều mà chúng ta lo lắng là khi mà bệnh nhân nhồi máu cơ tim như vậy thì dễ bị tụt huyết áp. Và cái nghiên cứu SMILE 2 đã chứng minh rằng là cái zofenobrin nó ít bị tụt huyết áp hơn so với cái lisinoprin. Cái sự khác biệt này là có ý nghĩa thống kê. Và cái nhóm nó ít bị tụt huyết áp hơn ngay từ khi chúng ta mới bắt đầu sử dụng trong vòng 48 giờ nhập viện hay là 5 ngày sau khi điều trị, thì cái việc tụt huyết áp của nhóm zofenobrin nó cũng thấp hơn so với cái nhóm lisinoprin. Qua tới cái nghiên cứu SMILE 3 sau nhồi máu cơ tim ở những bệnh nhân có chức năng thâm thu thất trái bảo tồn, tức là EF lớn hơn 40%, thì cái zofenobrin nó giảm 44% các cái biến cố so với giả dược sau 6 tháng. Tiến tới một cái nghiên cứu SMILE 4 ở trên những bệnh nhân nhồi máu cơ tim dưới 24 giờ và có cái EF giảm, tiếp nối theo cái nghiên cứu của SMILE 3, thì chúng ta thấy khi mà dùng so sánh giữa zofenobrin với lại ramiprin thì nó giảm được 30% tử vong hoặc là nhập viện do tim mạch sau 1 năm so với ramiprin. Như vậy thì zofenobrin trong nhồi máu cơ tim nó có cái cơ chế đặc trưng bảo vệ tim mạch và mạch máu tốt và kéo dài hơn các cái ức chế men chuyển khác. Nó được chứng minh qua các cái hồ sơ nghiên cứu từ SMILE 1, SMILE 2, 3 và 4, và nó giảm các biến cố so với giả dược cũng như so với lisinoprin hay là ramiprin. Và zofenobrin thì nó ít ảnh hưởng hơn bradykinin ở phổi hơn so với cái ramiprin. Cụ thể là ở trong cái sơ đồ này chúng ta thấy là cái zofenobrin cái tỷ lệ mà cái nồng độ cái bradykinin nó thấp hơn so với các cái ức chế men chuyển khác ở cái dịch rửa phế nang. Chính vì vậy mà cái zofenobrin nó gây ho ít hơn. Qua các cái tổng hợp của các cái nghiên cứu ACT cho thấy là cái tỷ lệ mà ho của zofenobrin nó chỉ có khoảng 2.6%. Giống như hồi nãy thầy Vinh đã có đề cập là cái lợi của bradykinin là cũng giãn mạch, nhưng mà cái tác dụng có hại của cái tác dụng không mong muốn của nó là gây ho. Thì trong đó thì cái zofenobrin là một cái thuốc ít gây ho nhất trong các cái thuốc ức chế men chuyển. Và cái việc ho của cái zofenobrin thì nó phụ thuộc vào liều. Nếu mà chúng ta dùng liều 60mg thì cái tỷ lệ ho nó mới là 2,6%. Nếu mà chúng ta dùng liều thấp thì cái tỷ lệ ho này nó thấp hơn, dưới 1%. Như vậy để kết luận cho bài nói thì tăng huyết áp hiện nay vẫn là một cái gánh nặng bệnh tật lớn, và các cái khuyến cáo hiện nay từ khuyến cáo của tim mạch châu Âu cũng như là Mỹ hay là của Hội Tim mạch Việt Nam thì
cái vai trò của ức chế men chuyển ở trong các cái tăng huyết áp, dù cho nguy cơ thấp, trung bình, cao hay là có những cái chỉ định bắt buộc thì đều có mặt của ức chế men chuyển. Và gefenobrin trong điều trị tăng huyết áp nó có hiệu quả rất là tốt, bởi vì nó có những cái cấu trúc đặc trưng giúp hạ huyết áp hiệu quả và cái khả năng hạ huyết áp theo liều, và nó hạ huyết áp êm dịu trong 24 giờ, và hạ áp có thể so sánh tương đương với các thuốc khác hoặc thậm chí hơn một vài thuốc khác, và có khả năng cải thiện biến cố trên bệnh nhân bị tăng huyết áp. Chúng ta có thể dùng đơn trị hoặc là phối hợp với các thuốc khác. Và cái thuốc ức chế men chuyển thì chúng ta đã biết là được Hội Tim mạch châu Âu cũng như Việt Nam khuyến cáo trong nhồi máu cơ tim cấp ST trên lên, hoặc là dự phòng biến cố trên bệnh nhân hội chứng động mạch vành mạng. Riêng cái gefenobrin thì có cơ chế đặc trưng bảo vệ tim và mạch máu vì nó có tính ái lipid cao, do đó nồng độ của thuốc ở trong mô tim, mạch và mạch máu rất là tốt và nó tồn tại tới 24 giờ. Và cái ức chế men chuyển tại tim 24 giờ tốt hơn các cái ức chế men chuyển khác. Nó giúp chống oxy hóa nhờ cái gốc SH đặc trưng ở trên bệnh nhân tăng huyết áp, và có khả năng ngăn ngừa hoại tử mô cơ tim tốt hơn ức chế men chuyển khác. Nó tăng phóng thích NO nội mạc tốt hơn của các thuốc ức chế men chuyển khác. Và trên thực tế lâm sàng nó đã được chứng minh qua các cái nghiên cứu, qua các cái hồ sơ nghiên cứu SMILE 1, 2, 3, 4 mà tôi vừa trình bày cho quý đồng nghiệp. SMILE 1 thì đã chứng minh là giảm 34% tử vong và suy tim so với giả dược. Và SMILE 1 hậu kiểm thì chúng ta thấy là nó giảm 29% tử vong chung sau 1 năm theo dõi. SMILE 2 thì thấy là tỷ lệ hạ áp nặng do thuốc thì nó thấp hơn so với lisinopril. Và SMILE 3 là cho thấy là nó bảo vệ tim mạch sau nhồi máu cơ tim, có chức năng tâm thu thất trái bảo tồn. SMILE 4 là cho thấy là giảm 30% tử vong cộng nhập viện so với ramipril sau 1 năm. Và cái SMILE 4 sau 5 năm thì cho thấy là giảm 35% tử vong và nhập viện so với ramipril. Bài trình bày của tôi đến đây là hết. Xin cảm ơn sự chú ý lắng nghe của thầy cô và các anh chị đồng nghiệp. Xin cảm ơn bài trình bày rất chi tiết của bác sĩ Tuyến về gefenobrin. Tôi muốn hỏi trong hội trường này có đồng nghiệp nào dùng bifrin chưa? Tại kinh nghiệm của tôi dùng bifrin với gefenobrin á, thực sự ra tôi dùng nhiều nhất là tăng huyết áp. Chưa nhồi máu cơ tim thì chưa kinh nghiệm dùng nhiều. Nhưng đúng như bác sĩ Tuyến nói đó, khi tăng liều cái gefenobrin lên 30 mg, tôi dùng bắt đầu có 7,5, tức là viên 30 cho bệnh nhân bẻ 1/4 viên. Rồi sau đó nếu ta tăng lên 15 viên 30 bẻ làm đôi, thì tôi hạt tiền cho bệnh nhân đó. Rồi nhưng dùng đến liều 30 đúng như Tuyến nói, có ho nhiều hơn, chứ dùng liều thấp hơn nó không ho mấy. Mà cái thuốc này nó có gốc SH, nó cũng khác một số chế men chuyển khác. Captoprin là thuốc đầu tiên có gốc SH, sau đó lisinopril, perindopril nó không có gốc phó Tuyến. Thì nó hơi khác nhau một chút. Ở đây là thuốc mà tôi thấy ở châu Âu họ phổ biến rất nhiều. Những lần đi hội nghị tim mạch châu Âu, tôi thấy họ nói lên rất nhiều về cái này. Nhưng đối với mình là khá mới đó. Do đó nếu đồng nghiệp dùng cho tăng huyết áp, chúng ta có thể dùng bắt đầu liều 15 hay là 7,5 mg vẫn được. Bây giờ thì chắc chúng ta trở lại ông bạn nước ngoài của mình. Chúng tôi xin hân hạnh giới thiệu giáo sư Andrew Cote đó. Xin lỗi các đồng nghiệp lúc nãy tại vì trục trặc cái người thông dịch đó. Tôi cũng nghe thử chẳng thấy ai dịch hết. Ra bây giờ thì xin ban tổ chức cho chiếu mời giáo sư Andrew Cote sẽ nói chúng ta. Và đến cái phần ông thảo luận đó thì ông có ông thực sự đó. Mấy em nó nói tôi có ông thực sự, có thể ông thực sự ông nói. Cái này ông thu băng trước. Rồi xin mời mấy em giúp dùm. Hello, colleagues, ladies and gentlemen. My name is Professor Andrew Coates. I'm from the University of Warwick, UK, Monash University, Australia, and President of the Heart Failure Association of the ESC. I'd like to talk about beta blockers, differences between the old and the newer generations of treatment. So first of all, what I'll be covering is a profile of nebivolol, which is a third-generation vasodilatory beta blocker with particular ancillary properties that make it very attractive. Review the difference between nebivolol compared to other beta blockers in the treatment of hypertension, and also between nebivolol and other beta blockers in the treatment of heart failure.
as well as differences in tolerability between beta blockers. So first of all, what is nebivolol? Well, it's important that we realize that beta blockers have evolved over time. We had first generation non-selective beta blockers such as propranolol, timolol, pindolol, etc. And then we had a second generation of beta-1 selective agents that were a major breakthrough, including atenolol, bisoprolol, metoprolol. But then we have third generation beta blockers, and they could either be cardioselective or non-beta-1 selective. But they have ancillary properties, particularly vasodilatation. They include agents such as carvedilol, labetalol, celiprolol, and nebivolol. But beta blockers as a class are extremely heterogeneous. They have different properties, and here you have four common beta blockers: atenolol, bisoprolol, carvedilol, and nebivolol, which of course are commonly used in clinical practice. But if you look at various aspects, such as the selectivity for beta-1 receptors on the heart muscle to beta-2 in the lungs, you see dramatic differences, as well as intrinsic sympathomimetic activity, the ability to stimulate receptors rather than just purely block them, half-life of drugs, metabolic effects, whether they affect lipids and blood glucose levels, as well as whether they're vasodilatory, with carvedilol and nebivolol being strong, not seen in others. So there's no such thing as a class effect with beta blockers. If we look at nebivolol in greater detail, we realize it's actually a stereoisomer drug. Like all beta blockers, it comes in a left-handed and a right-handed version, otherwise known as levo and destro. And that's important because in the case of nebivolol, those two different stereoisomers have very different pharmacological effects. The right-handed version, or D-nebivolol, is extremely cardioselective, beta-1 selective. You see the ratio of beta-1 blockade compared to beta-2 is 40-fold for nebivolol, whereas it's 15.6 for bisoprolol and 4.2 for metoprolol. And of course, busidolol and carvedilol are not beta-1 selective at all. So it is the most cardioselective of the beta blockers. The left-handed version of nebivolol, L-nebivolol, has very distinct effects which predominantly improve endothelial function. That's mediated via release of nitric oxide through a natural endothelial release mechanism. It also has antioxidant effects, inhibits platelet aggregation, has effects which are anti-atherosclerotic, and has anti-smooth muscle proliferative effects, also thought to be related to this NO effect. We can see the NO effect here. We see with time, when we have nebivolol compared to other beta blockers, you see a concentration of nitric oxide that is released over a period of minutes. And that's because it induces the natural endothelial production and release of nitric oxide. It's not an endogenous nitric oxide agent, it is a natural releaser, augmenter of NO release from the endothelium. What that does physiologically is shown here. If you infuse the forearm with nebivolol, you see you get an increase in forearm blood flow related to flow, which is a flow-mediated vasodilatation, which is blocked by L-NMA, showing it's related to nitric oxide release. Nebivolol also decreases oxidative stress systemically. There's a 24% reduction shown in this effect, which can be a useful ancillary property of nebivolol. And as I mentioned before, it inhibits platelet aggregation, which is related to NO. You see here, compared to carvedilol and propranolol, there is a reduction, dose-dependent reduction in platelet aggregation. Nebivolol has these effects because nitric oxide is so widely distributed. It has effects on all the major organs involved in blood pressure regulation. It can affect central sympathetic tone. It can affect the heart, reducing the maximal rate of force of contraction. It can have effects on adipose tissue by its beta-3 agonism effects, and it can protect the kidney, as well as causing beta-3 mediated NO production vasodilatation in peripheral arteries. When we look at the effects of nebivolol on the cardiovascular system, we have therefore this beneficial combination of direct action on myocardial tissue, coronary vasodilatation, and effects on peripheral blood vessels that depend on the diverse receptor-mediated effects of nebivolol,
beta-1 antagonism, beta-3 agonism, acting via nitric oxide, as well as beta-2 agonism. The differences in nebivolol in hypertension clinically has been studied in a number of different studies. And the questions we ask is, would nebivolol be preferred? And the questions we have to answer is, does nebivolol have good 24-hour control of blood pressure? Is it a preferred agent for the diabetic patient? Is it a preferred agent for patients with metabolic disorders? Is it the best beta blocker for COPD? And what about the patient with erectile dysfunction? Is it a good beta blocker or the best beta blocker for that? And does it protect from cardiovascular event protection? Well, I think there's quite good evidence for all of these statements. First of all, if you look at nebivolol, it's got a long half-life, and you see even control of blood pressure in this 24-hour blood pressure monitoring study with the use of nebivolol over 24 hours. We have a number of studies that have done head-to-head comparisons between nebivolol and beta blockers, all looking at the percentage of responder, and you see superiority numerical of nebivolol over atenolol at 100 milligrams, as well as statistically significant superiority of nebivolol 5 milligrams a day compared to metoprolol 100 milligrams twice a day in these two studies. We also saw a numerically similar but slightly better effect of nebivolol 2.5 to 5 milligrams compared to amlodipine at the high dose of 5 to 10 milligrams in this study of about 160, 170 patients. We have superiority shown against lisinopril and enalapril, all in terms of the percentage of hypertensive patients who are adequate clinical responders. We look at this overview of the percentage of responders, nebivolol, to other antihypertensive drugs, and you see all the bullet points at the right showing in favor of nebivolol, some significant, some not, and the overall effect compared to all the comparators was significant. Similarly, if you do analysis of all the studies, the percentage of patients with normalized blood pressure was significantly higher with nebivolol than all the other antihypertensive drugs on average. So the question comes, what about other specific patient types? Well, if we look at diabetic patients, the ESC guidelines in 2018, 2019 do suggest, because of the ability to improve insulin sensitivity and the lack of negative effects on glycemic control, that carvedilol and nebivolol have been preferred, and therefore the guidelines are saying that nebivolol is one of the beta blockers that's best for the diabetic patient. And the reason for that is shown partly here with the effects of nebivolol on carbohydrate metabolism in the insulin-resistant patients. And you see there an improvement in insulin sensitivity, a reduction in insulin resistance with nebivolol that wasn't seen with the non-vasodilatory metoprolol. That's confirmed clinically from the senior study, which we'll come back to later, a large-scale nebivolol in heart failure, where new onset diabetes was numerically less common, 1.8% per year compared to 2.1% in patients randomized to placebo. When it comes to the wider metabolic syndrome, we need to take into account glucose and cholesterol and blood lipid profiles, and we see here a very neutral effect on blood lipid profiles and glucose and total cholesterol with nebivolol, which is very attractive, given that other beta blockers can make these profiles much more adverse. We also believe that other comorbidities would show a strong preference to nebivolol, COPD in particular, because it's so common in patients with hypertension and other cardiovascular disease. Nebivolol's very high selectivity for the beta-1 adrenergic receptors is responsible for its lack of negative effects on airway conduction, because of the very high preference towards the beta-1 receptor. So in many of the guidelines say, if you are treating a patient with airway disease, nebivolol is the preferred beta blocker because of the highest degree of beta-1 selectivity. Patients with erectile dysfunction have considerable problems worsening their condition with beta blockers, but nebivolol is preferred because of its NO-inducing effect. It actually has some phosphodiesterase 5-like activity due to its enhancement of NO, and we see in converting from patients from other beta blockers towards nebivolol, you get an improvement in the ratio, the severity of erectile dysfunction.
When it comes to major adverse events, these aren't randomized controlled trials, but they are large-scale retrospective reports. And if we look at the risk of hospitalization for various types of cardiovascular event with beta blockers in patients with hypertension, we see that in all cases to the right, the red ones being significant, the blue not quite significant, we see a lower rate of adverse cardiovascular events with patients treated with nebivolol compared to atenolol or metoprolol. And this other analysis looked at nebivolol instant cardiovascular events in hypertensive patients compared to a range of non-vasodilatory beta blockers, and we see preferential effects for most secondary cardiovascular events by patients in patients taking nebivolol. There are many suggested main reasons for the lack of cardiovascular protection provided by older beta blockers, which is why many of the hypertension guidelines started to exclude beta blockers about 10 or 15 years ago. But that was the older first and second generation beta blockers that had suboptimal antihypertensive effects and often less than 24-hour action, unfavorable hemodynamic effects because they increased peripheral vascular resistance and impedance. They had adverse effects on arterial compliance, and they also had adverse events on patient compliance due to the many adverse effects caused by the non-vasodilatory first and second generation beta blockers. They had a reduced effect on left ventricular hypertrophy that's partly related to the adverse arterial function, and they had unfavorable metabolic effects on lipid and glucose metabolism that may explain why they weren't reducing cardiovascular outcomes as effectively as other antihypertensive agents. But that is not true for the third generation beta blocker, nebivolol. So why is nebivolol preferred? In summary, it shows good 24-hour blood control. It's optimal for the diabetic patient. It's the best in patients with metabolic syndromes because of its neutrality on lipid profiles. It's best for COPD because it's the most cardioselective. It's the best for erectile dysfunction because it specifically improves erectile function. And it's good for cardiovascular event prevention. It's been shown by these analyses of hypertension, as well as the senior study that I'll be presenting later. When we turn now to heart failure and look at differences in nebivolol compared to other beta blockers, then the first comparison we'd like to do is to look at the beta blockers that have been proven to work in heart failure. And there are only 4. There's carvedilol, control-release metoprolol, bisoprolol, and nebivolol. But the other 3 were all done in trials with very young patient age. The average age of the other beta blocker trials, major outcome trials in heart failure, was 61. They only had 1 in 5 patients being female, and they all had very low ejection fractions. The average ejection fraction in the other non-nebivolol clinical trials was 25%. And Copernicus actually had a maximum ejection fraction of 25%. The seniors, however, it's completely different. I had the pleasure of co-leading this with Philip Poole Wilson. This recruited only patients aged over 70 or 70 years old. They had a clinical history of heart failure and either an ejection fraction below 35%, or they could have come in with ejection fractions above 35% if they had a documented hospital admission within 12 months for congestive heart failure. The trial was positive, but I'd like to show you first an analysis comparing the seniors' result to the older beta blocker trials. And the way we've done that is we've looked at the seniors population that are older and including high ejection fractions and said which of these patients might have been recruited to the other trials. And they were patients, to make them slightly younger on average, we looked at patients up to the age of 75, so between 70 and 75, and we only included patients with ejection fractions up to or equal to 35%. That's still a decent number of patients, but they are patients much more like as you saw in Copernicus, CIBIT, or MERIT study. And in that subgroup, we see a very significant effect on total all-cause mortality, a 27% reduction, which is statistically significant. And if we look at here, all-cause mortality, we see a 38% protection with nebivolol. So if we now take that subgroup of patients who are like the other trials from the senior study,
we see the impact on mortality is very similar, if anything slightly better than we saw for bisoprolol CITUS-2, for metoprolol control release of merit-HF, or carvedilol in Copernicus. The overall senior study was positive, as I mentioned. You see there, hazard ratio just above 0.8, confidence intervals not crossing 1. And if we look at the major pre-specified subgroups, we see no significant interaction with gender, we see no significant interaction with average age, nor in ejection fraction. Interestingly, however, the female patients was independently significant, which is unusual in cardiovascular trials. The very important difference based on ejection fraction showed no statistically significant interaction between ejection fraction and efficacy. You see in patients with ejection fraction equal to or below 35%, we had a hazard ratio of 0.86, 14% protection, whereas in those with ejection fractions above 35%, the hazard ratio was 0.81, showing a 19% protection. The trial was not powered to independently look for statistical significance, but there was no difference in efficacy between preserved and reduced ejection fraction. If we look now at the major guidelines, they do suggest that in heart failure with mildly reduced ejection fraction between 41 and 49%, there is a weak recommendation for beta blockers as may being considered. And an individual patient data meta-analysis of the landmark beta blocker trials, including the senior study, suggested similar reductions in CV and all-cause mortality in this group of heart failure with mildly reduced ejection fractions. And the patients who contributed to that information mainly came from the senior study of nebivolol. In addition, the guidelines specifically mentioned nebivolol reduced the composite primary outcome of all-cause mortality, a CV hospitalization, with no interaction between those patients with an ejection fraction above or below 35%. I mentioned the individual patient data meta-analysis of all the beta blocker trials we showed here. This is a trial I was involved with, all the other beta blocker trialists. And we see here that ejection fraction in terms of patients in sinus rhythm showed significant reductions with the beta blockers, but it was also seen in ejection fractions 40 to 49% and some suggestion of cardiovascular hospitalization above 50%, predominantly driven by the nebivolol patients, because the senior study was the only one that included patients with higher ejection fractions. When it comes to heart failure with preserved ejection fraction above 50%, the guidelines were published before the most recent trials, but they do mention that the senior study was the only trial that included these patients, but it did only include a relatively small number. So the guidelines did not feel confident enough to make a specific recommendation, although identifying nebivolol was the only beta blocker that's been tested in this patient population. If we look at comorbidities, look at this article from Professor Faladi and colleagues, you look at various common comorbidities, COPD, diabetes, atrial fibrillation, erectile dysfunction, and peripheral arterial disease. And the only beta blocker that is recommended in all these comorbidities is nebivolol because of its nitric oxide vasodilator benefits. Importantly, drugs need to be tolerated to be taken. And that's where nebivolol also does extremely well. If we look at the senior study of heart failure, we see the rate of adverse events was actually identical between nebivolol and placebo. And if you look at serious adverse events, they're actually 10% less likely in patients randomized to nebivolol compared to placebo. If we now look at combination analysis of hypertension and we look at the tolerability, you see that nebivolol is superior to the comparator agent in the vast majority of these studies. So in conclusion, nebivolol is a third-generation beta blocker with a dual mechanism of action, highly selective beta-1 selectivity, with also some beta-3 agonist effect that has beneficial effects, that's partly responsible to nitric oxide release that leads to vasodilatory, antioxidant, antiproliferative, antiplatelet, and anti-inflammatory actions. Compared to other beta blockers, nebivolol is superior in patients with diabetes, metabolic syndrome, COPD, and erectile dysfunction, and has been shown in retrospective reports to have better cardiovascular event protection.
The new 2021 guidelines for heart failure confirm ACE inhibitors and beta blockers, including nebivolol, are the mainstay of pharmacological treatment. And in the senior study, it contributed most of the patients where there is a recommendation for heart failure with mildly reduced ejection fraction. Nebivolol is the only beta blocker mentioned in the section on HFpEF, since senior study was the only trial to enroll patients with ejection fractions above 50%. I'll leave with the local prescribing recommendations in Vietnamese, which of course I sadly cannot read, but I'm sure you can. Very grateful for you to listen and look forward to further discussions. Thank you very much. Thanks, Dr. Cole, for a very interesting presentation. Now we move to question and answer. Ban tổ chức có câu hỏi. Thank you. Vâng, em xin kính thưa Chủ tịch đoàn, kính thưa các bạn đồng nghiệp, em xin hỏi. Thưa Thầy, trong thực tế thì em có gặp một cái trường hợp là bệnh nhân rung nhĩ thẳng qua, có điều trị coi bê tông sốc, chống đông. Cái bệnh nhân này đã được chuyển ra bệnh viện tim mạch Việt Nam, thì cũng chẩn đoán và điều trị như thế. Rung nhĩ thẳng qua, điều trị bê tông sốc, chống đông, nhưng mà cuối cùng bệnh nhân trẻ, bệnh nhân lại bị tai biến. Em khó giải thích quá và cảm thấy là hơi mệt mỏi bệnh nhân quá. Xin chân thành cảm ơn Thầy. Em có thể lặp lại một chút, tôi chưa hiểu rõ câu hỏi. Dạ, em xin trình bày với Thầy ạ. Bệnh nhân 43 tuổi ạ. Worsening heart failure. Thank you, Professor Cole. Now we have no more time. We hope we meet you another time in Vietnam. I look forward to that. Or in online. Thank you very much. Thank you for the audience. It's very interesting meeting. Thank you. Thank you. Cảm ơn các đồng nghiệp. Thôi chúng ta hết giờ rồi.